Bệ hạ, đây... Tử Trâm, Tử Trâm, lâu quá rồi. Nàng có biết ta nhớ nàng nhường nào không? Bệ hạ, nàng đừng đi được không? Bệ hạ, bệ hạ, người say rồi, đừng đi. Ra A Húc sợ nước à? Không sợ, không sợ. Nếu chàng rơi xuống nước thật thì dù liều mạng ta cũng phải cứu chàng lên. Lạnh quá, không lạnh nữa. Lạnh, đắp kính chăn, rồi lát nữa sẵn lên thôi. Tử Trâm, ta vui lắm.